Xin chào, mình là Thạch Trang. Mình muốn bắt đầu cái vlog này bằng một cái Get Ready With Me. Bởi vì tầm 30 phút nữa thì mình phải đi ra khỏi nhà, mình đi tiêm mũi 2. Và mình không biết là mình muốn quay lại, mình muốn vlog lại cái cuối tuần này của mình, xem là có ốm đau, bệnh tật gì không, xong rồi sinh hoạt như thế nào, các thứ các kiểu. Mình chỉ muốn vlog lại thôi. Và hơn nữa là mình cũng mới nhận được rất là nhiều son nữa, thế nên là mình có hứng làm. Đây là những cái thỏi son mà mình đã nhận được của một cái brand tên là Color Key. Đây là phiên bản Hello Kitty của người ta. Hôm nay mình sẽ vừa trang điểm và mình sẽ vừa swatch và mình sẽ recommend cho mọi người những thỏi mọi người nên mua theo ý kiến của mình. Thì chúng mình sẽ cùng bắt đầu nhé. Mình sẽ bôi rất nhiều đây, mình sẽ bôi tầm từ này. Sẽ đánh vào giữa má như thế này, bởi vì mình gò má cao nên là mình không muốn đánh ra ngoài này, nó sẽ nhấn mạnh cái gò má cao của mình. Contour bằng má hồng luôn, đánh ở bên cánh mũi bên này, cánh mũi bên này, ở dưới đầu mũi, trên sống mũi có khá là nhiều mụn, có một cái sẹo mờ mờ ấy. Mình xong rồi thì bây giờ chúng mình sẽ đi đến bước đánh son. Trong lần này thì Color Key gửi cho mình bộ sưu tập mới nhất của hãng là Color Key kết hợp với Hello Kitty. Bộ sưu tập này thì có 13 màu son với hai dòng son chính là Airy Velvet Lip Lacquer với cả Airy Lip Mirror Series. Trong số 13 màu thì mình sẽ chỉ swatch những màu mà mình cực kỳ thích và mình thấy cực kỳ đẹp thôi, thế nên là mọi người cứ yên tâm mà mua theo. Màu đầu tiên là màu R702, đây là một màu đỏ rượu vang và khi mà mình đánh lên môi trông nó như kiểu là mình uống rượu vang xong rồi nó stain lên trên môi mình ấy, rất là đẹp. Và mặc dù là có độ bóng cao và trông căng mọng như thế nhưng mà son không hề bị dính nha, mọi người yên tâm. Tiếp theo là R608, đây là một màu đỏ cam gạch, chất son velvet rất là airy, rất là nhẹ môi và có thể build up dần dần và tán viền môi, tán mờ viền môi cũng rất là đẹp nữa. Màu tiếp theo là màu P723, đây là một màu son bóng nude, có một chút sắc hồng và rất là nhẹ nhàng thôi. Cái này mọi người có thể đánh ở trên một màu son đỏ khác hoặc là đánh riêng một mình nó như mọi người theo phong cách tự nhiên. Màu P685 thì là một cái màu nude rất là neutral, khi mà lên môi thì nó nhạt hơn ở trên tay và nó không hề kén da, không hề kén men răng và đánh lên trông rất là tây. Đây là một cái màu mà mình thấy rất là thích hợp để chúng mình đánh tràn viền môi mà trông vẫn rất tự nhiên. Màu P724 là một trong số những màu mà mình thích nhất và mình thấy là độc đáo nhất và lạ nhất của cái bảng màu này. Nếu như mà các bạn chỉ đánh một màu son bóng thôi thì chắc chắn là nên mua màu này. Nó là một cái màu nude cam nâu, trông rất là tự nhiên, tôn da và không hề kén men răng. Nói chung là mình rất thích màu này. Một màu nữa mà mình thấy cũng rất là xinh, đấy là màu R682. Đây là một cái màu hồng khô, rất là ngọt ngào, rất là sang, không lộ vân môi và cảm giác như kiểu là mình không hề có son ở trên môi ấy, rất là thoải mái luôn. B683 thì là một cây son velvet màu nude neutral my lip but better. Và như mọi người thấy thì mình gần như là không trang điểm gì mấy, thế nhưng mà mặt mình trông cũng không bị bợt đi, thế nên là màu này không làm xỉn da nha. Màu cuối cùng được chọn là màu B725. Nhìn qua thì khá là giống với màu đầu tiên, thế nhưng màu trước là màu đỏ rượu vang base hồng, còn màu này là màu đỏ cà chua base cam. Thế nên là tùy vào màu da của mỗi người mà mọi người chọn cái base phù hợp với mình thôi. Đấy là 8 màu son mà mình thích nhất và mình tự tin recommend cho mọi người trong cái bộ sưu tập Hello Kitty lần này của Color Key. Từ chất son đến màu son đến cảm giác trên môi và độ bám màu, tất cả mọi thứ mình đều cảm thấy rất là ok. Thế nên là nếu mọi người muốn mua thử thì hãy kéo xuống dưới, ấn vào link mình để ở description box và mua thử nha. Làm sao? Ok,
thế là đã swatch xong hết rồi. Mặc dù là mình đã swatch rất là nhiều, thế nhưng mà nó không để lại tint ở trên môi mình, gần như là không có tint luôn. Và môi của mình vẫn cảm thấy rất là thoải mái, không hề bị khô, không hề bị kiểu người ta bảo là swatch nhiều son thì nát môi ấy, nhưng mình không hề có cảm giác đấy một chút nào cả. Thế nên là son này dùng rất là thích nha mọi người. Và mình sẽ chọn một màu để đi ra đường bây giờ. Sau khi mà mình swatch xong 13 thỏi thì mình đã chọn ra được đến tận 8 thỏi là mình cực kỳ thích và mình rất là hứng thú muốn kiểu đánh trong những ngày tiếp theo. Thế nên mình thấy cái collection Hello Kitty của Color Key lần này rất là thành công. Đối với mình rất là thành công. Và mình cũng recommend mọi người nên thử những cái màu mà mình đã cho mọi người xem ý. Rất là đẹp luôn. Đây là màu mình chọn cho ngày hôm nay, một màu nude hơi cam một chút, nhìn trông rất là kiểu tôn da và trông rất là neutral, tự nhiên. Mình rất highly recommend mọi người. Cả son bóng, cả son velvet đều rất là tốt. Ok, bọn mình phải nhanh bởi vì mình đã muộn giờ tiêm của mình rồi. Không biết đến cái giờ còn tiêm cho không. Đi thôi. Cái đấy zoom vào thì chỉ có mình đang ở Centrum thì chỗ này là chỗ để mình tiêm phòng Covid lần 2. Vaccine mà mình tiêm là BioNTech, ở Việt Nam gọi là gì? Pfizer ở đó. Thì lần này mình tiêm lần thứ 2, lần thứ nhất thì mình không hề bị làm sao cả. Thì hy vọng lần thứ 2 cũng thế. Ok, đi vào thôi. Lần này mình đi tiêm thì thấy là đông hơn lần trước khá là nhiều, bởi vì dạo này chính phủ Đức cũng đưa ra rất nhiều những cái điều luật khuyến khích người dân đi tiêm nhiều hơn và làm cho cuộc sống của những người không tiêm trở nên khó khăn hơn. Ví dụ như kiểu mọi người đi vào nhà hàng, mọi người cũng cần phải có Schnelltest hoặc là có sổ tiêm. Nói chung là đi đâu cũng cần hai cái thứ đó ấy. Thế mà bắt đầu từ 11 tháng 10 cái Schnelltest nó còn bắt đầu tính phí nữa, thế nên là mọi người đều đổ xô đi tiêm. Das dann so, gut, geht mal los. Gut, jetzt. Ups, ganz schlank. So. Okay. Bitte sehr. Hello, I'm done. Xong rồi. em thế nào? Hello mọi người, mình đã tiêm xong rồi đây và cảm giác đầu tiên thì là chưa có cảm giác gì cả. Đây mọi người có thể nhìn thấy là màu son này nhìn ở ngoài ánh sáng tự nhiên rất là đẹp, trông rất là tự nhiên và khẩu trang proof, không hề dính ra tay, bây giờ nó set lại rồi, rất là bám môi và mình rất là thích màu này. Đây như kiểu mình đeo khẩu trang nhá, mà hồng của mình đã trôi mất rồi này, nhưng mà son vẫn ok. Bây giờ mình sẽ đi ra Starbucks ăn một cái pretzel, butter pretzel rất là ngon, xong rồi mình sẽ đi chợ mua hoa quả về nhà để ăn uống cho nó nhiều vitamin. Ok, đi thôi. We come around right to the block and we start feeling ourselves. And shawty tricking me and she know she feeling herself. I got my hands up on the wheel, you know I'm praying to God. Hello, đây update lần cuối cùng sau khi ăn xong một cái bagel và uống nước. Thì đây là màu môi hiện tại của mình. Nói chung là không xê dịch gì mấy, không phải là kiểu có mỗi cái môi thâm ấy. Nên là thế ok. Rồi chiếc son này nhỉ, mọi người hãy nhớ kéo xuống dưới, ấn vào đường link để mua nhé. Em sợ rằng nó cứng không? Nhưng mà đây không phải là xoài xanh ăn được. Không phải nhá. Cá gì đây? Hôm qua cá em ăn thua vụ, nhớ không? Nhiều phết nhỉ. Eggy. Stop. Đây là bữa tối của bọn mình. Hôm nay bọn mình ăn toàn rau củ.
chấm với cả kho quẹt. Chị Chuối đang làm kho quẹt và đang hấp rau củ cho nó ngọt ấy. Luộc thì nó sẽ bị nhạt bớt đi, rất là ngon. Còn mình và Sitami thì sẽ phải gấp đống quần áo này trước lúc ăn cơm. Bắt đầu thôi. Hello mọi người, mình vừa mới gấp quần áo xong, đang chuẩn bị ăn tối. Đây là đĩa rau của mình với chị Chuối. Còn đây là kho quẹt. Kiểu mình hay lướt tin nhắn để đọc tin nhắn của mọi người, xong có một bạn nhắn cho mình là đây, để mình đọc cho mọi người: 2 bịch đường, 1 kg thịt, 2 bịch xúc xích, nửa ký rau mồng tơi, 20 kg cá. Sáng làm bài, chiều tập thể dục. Rất là nhiều khi nhá, mình thấy các bạn cứ kiểu nhắn tin cho mình theo kiểu là take note ấy. Kiểu như kiểu mọi người nghĩ là mình sẽ không bao giờ rep và mình cũng không bao giờ đọc, thế nên là mọi người cứ kiểu viết linh tinh vào đấy. Thật nhiều khi đó rất là buồn cười. Hôm nay mình đi tiêm ấy, xong rồi lúc đấy quên kể cho mọi người, lúc mà bác sĩ tiêm vào tay mình ấy, xong rồi kiểu mình gầy quá, thế nên là mình cảm giác như kiểu cái mũi tiêm mình nó chạm được vào đến xương mình rồi. Xong bác sĩ kiểu kịch một phát, bác sĩ kiểu sao gầy thế nhỉ? Rồi đau hay là đau? Ok, ăn cơm thôi. Em nấu ăn đấy, ăn đi con, ăn thử đi. Trông không chuyên nghiệp tí. Nächsten Tag. 10 giây nè. Chí rồi, xem lại nhá. Good morning mọi người. Bây giờ là 11 giờ trưa và mình vừa mới ngủ dậy. Đây là tiếng khiến cho mình phải ngủ dậy. Ở gần nhà mình có một công trường mọi người ạ. Đấy là lý do mình muốn chuyển khỏi đây, tại vì sáng nào cũng có tiếng như này. Ok, dậy thôi. Đây là What Chang Eats in a Day phiên bản chân thực. Đây là bữa sáng của mình. Kho quẹt từ hôm qua và một thìa cơm. Còn thìa từ hôm qua chỉ còn đúng từng này cơm thôi. Ok, let's eat. Mimi, con chào mọi người đi. Trưa nay chị Diệp nấu bún tôm. Đây là nhân bún của bọn mình. Kia là bát nước chấm ạ. Bát ngâm nấm. Đây là cà chua. Và trong này là chắc là nồi bún à? À đâu, đây là nồi sườn. Đây là khung cảnh nấu ăn kinh khủng chiến tranh của chị Diệp. Hello mọi người, update một chút về tình hình sức khỏe của mình sau khi đi tiêm. Thì hiện tại mình cảm thấy rất ok, không có vấn đề gì hết. Bình thường mình thấy các bạn mình đi tiêm về thì có thể sẽ bị sốt này, hoặc là bị hơi mệt, hơi đau đầu, choáng các thứ. Thế nhưng mà mình thì không có vấn đề gì hết. Mình chỉ hơi bị đau cái tay bên này, không nhấc được tay lên bởi vì là cái cơ ở bắp tay nó bị đau ấy. Còn lại thì mình thấy hoàn toàn bình thường. Và mình cảm thấy ở trong nhà hơi bị thiếu không khí. Thế nên là khi ăn trưa xong thì mình sẽ đi ra ngoài cho nó thoáng. Thấy bí quá khiến cho mình đau đầu và hơi mệt. Đấy, thế nên là mình sẽ đi ra ngoài. Mình expect là ngày hôm nay mình sẽ ốm vật vã cơ, nhưng mà mình lại không ốm. Mình có hứng muốn đi mua sắm, đi mua đồ. Thế nên là chắc chiều nay chúng mình sẽ lên Frankfurt. Ok, ăn trưa đã nhé. Sau 2 lần tiêm thì kinh nghiệm mà mình rút ra đấy là mọi người nên gội đầu trước khi tiêm để tránh về sau lúc mà tiêm xong ấy, nếu mà không ốm thì cũng sẽ bị đau tay không gội được đầu. Thứ hai đấy là uống thật nhiều nước trước khi tiêm để sau khi tiêm xong nó đỡ bị sốt. Thế thôi. Gái mà. Nghĩ mà cũng hỏi. Zwei Stunden später. Hello mọi người, mình đã ăn trưa xong rồi. Bây giờ là 2 giờ chiều và mình chuẩn bị đi ra ngoài. Thế là mình có đủ sức để
đi lên Frankfurt chơi không, hay là mình chỉ đi quanh quanh ở đây thôi thì chắc là mình sẽ tính. Trên đường đi mình sẽ tính, bây giờ mình phải buộc cái tóc này lên đã. Nhưng mà mình lại không giơ được hẳn tay lên để gội đầu ấy. Thế nên là mình phải búi nó lên. Chị chuối ơi. Xong rồi, kẹp bên trên này. Ai? Chưa? Chị Diệp mà đi làm cô giáo mầm non buộc tóc cho cả cháu khóc thét. Đánh một cái son để đi ra ngoài nào. Đánh một chiếc son bóng cho căng tràn sức sống. Đây là Color Key Hello Kitty BB 24 nhé. Ok, đi thôi. Hello mọi người, cuối cùng thì mình cũng đã ra đến ngoài đường rồi đây. Bây giờ là 4 giờ chiều, 4 rưỡi chiều rồi. Và mình quyết định là mình hơi mệt. À không mình không quyết định là mình hơi mệt, mình hơi mệt nên là mình nghĩ là mình không đủ sức để đi lên tận Frankfurt, nhưng mà mình đủ sức để đi một nơi, đấy chính là Eberstadt. Eberstadt là cái thành phố mà trong video trước mình nói mọi người ấy, là mình sẽ chuyển đến đấy ở ấy. Đấy, thế bây giờ mình đã ký được hợp đồng rồi, thế nên là mình quyết định là mình sẽ đi khám phá cái khu xung quanh nhà mới của mình, xem là đấy có những cái gì để chuẩn bị cho cuộc sống của mình sắp tới. Mình thấy cũng hay, mình sẽ đi xuống đấy xem là có hàng quán gì thú vị không. Ok, đi thôi. Lately I've been thinking about the choices I have made and doubt the life I've chosen for myself. I wonder how it would pan out if I stuck to the status quo and stayed in England, never know. But when I see my friends, I see them with this golden glow. Trời ơi mọi người ơi, mình vừa nghe tiếng sấm. Chắc là sắp mưa rồi. Thời tiết lần này không ủng hộ cho vlog lắm. Dân chưa hết nước. Đi đâu là mưa đấy. Tất cả những cái video mà thăm thú ấy là mưa hết luôn. Đây là trung tâm của cái thị trấn này. Hồi xưa mình đi khám tai xong mình mua thuốc ở đây. Khám da. Chơi giống bão. Và mình đang cố đi đến chỗ cái quán cà phê lần trước mà mình quay trong video nhưng mình chưa ngồi uống ấy. Rồi mình đang cố đi ra đấy để uống cà phê và ăn bánh ngọt. Trông thế. Và ăn bánh ngọt ở đấy. Mình thấy là cái khu này, cái thị trấn này rất là đáng yêu. Kể cả là mình đến vào lúc trời mưa nhá, nhưng mà kiểu nó vẫn cảm thấy rất là thoải mái ấy. Tại vì là ở những cái thành phố lớn ấy thì lúc mà trời mưa nó sẽ rất là bẩn, rộng quá, nó khiến cho mình cảm thấy khó chịu và muốn đi về nhà ấy. Nhưng mà ở đây nó nho nhỏ, xong rồi những cái ngôi nhà nó sát nhau, những cái đường nó cũng nhỏ nhỏ, mình cảm thấy rất thoải mái vì ở đây cái cả mưa. Em thạch xanh hay như không? Lý thông. Em là thạch. Em là thạch xanh. Thế chị là Lý thông rồi. Đây là bên nhà em thì Sao tôi ở đây mà? Chuối bảo mình là quán này rất là nổi tiếng và không chỉ có những người ở đây đến đây ăn uống mà có cả những người mà đến từ những nơi khác đến cái quán này để ăn uống nữa. Thế nên là bọn mình đã order 2 cái bánh, một cái là bánh sữa chua Hy Lạp đấy, và còn một cái là bánh Apfelkuchen. Apfelkuchen thì mình ăn ở rất nhiều nơi rồi, nhưng mà sữa chua Hy Lạp thì mình chưa ăn bao giờ cả. Và mình thấy ở đây
rất là thích cái vibe ở đây. Mỗi lần mình đến đây mình đều cảm thấy hạnh phúc ấy. Mặc dù là hôm nay trời mưa và thời tiết nó không hề đẹp, nhưng mà kiểu không biết nữa, cái thị trấn nhỏ này cái mùi mưa nó cũng cảm thấy rất là dễ chịu ấy, nó soothing ấy, chứ nó không khiến cho mình cảm thấy nhớp nháp bẩn thỉu. Mọi thứ nó sát sát nhau, rồi Stratham mình ngồi đây là cái cửa sổ và Stratham đi qua trước mặt mình ấy. Mình thấy rất là thích cái không khí ở đây. Và cái quán này cũng rất là xinh nữa. Người ta phải ở đây mấy chục năm rồi ấy nhở. Và mọi thứ ở trong cái quán này nó đều là kiểu cóp nhặt lại, nhưng mọi người thấy là những cái đĩa này nó không hề đồng đều với nhau, và kiểu nó là một cái aesthetic riêng của quán. Nó có dấu ấn thời gian ấy, và cả những cái chandelier ở trên trần nhà cũng rất là đẹp, rất là cổ nữa. Rất là thích ở đây. Ăn thôi, ăn cái nào. Rất là ngon, nó là cái váng sữa chua Hy Lạp với cả cocos, thế nên nó rất là thơm và rất là ngậy. Ở trên thì có một cái cục kẹo ấy, ăn phải cái đấy thì ngọt, hơi ngọt quá, nhưng mà nhìn chung bánh rất là ngon. Kiểu uống một cái thức uống rất là nó vàng kèm luôn á. Đúng rồi, uống nghệ luôn á. Cái này giống cái mà mẹ em hay uống để kiểu để đau dạ dày ấy, uống nên tốt, để mà uống nghệ tốt. Đây là sô cô la nóng, không có gì hết, với rất nhiều răn đường. I love răn đường. Đi kia trường mầm non Hoa Hướng Dương. Chỗ này giống cái nhà mà em ở phía sau đấy. Giống y hệt. Draw me close, I wanna hear your heartbeat. I wanna feel your breath on my cheek. Pull me in, draw me closer, I wanna hear your heartbeat. Và để kết thúc một ngày sau tiêm không ốm thì bọn mình đi xem Shang-Chi. Cá nhân mình thì thấy phim này cực kỳ hay, kiểu nó hài hước vừa đủ, xong rồi cốt truyện cũng khá là thú vị, và quan trọng nhất là ngập tràn tinh thần văn hóa châu Á. Xem xong kiểu cảm thấy rất tự hào vì mình là một người châu Á ấy. Rất là đẹp, phim rất là đẹp. Vlog này đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến tận đây. Và nếu mà xem đến tận đây mà chưa subscribe thì hãy subscribe đi nhé. Lâu lâu nhắc một lần cho mọi người nhớ. Ok, thế nhé, tạm biệt, bye bye.